MC muốn nhắn nhủ với tới các fan hâm mộ của mình hay không ạ? Có fan hâm mộ đấy. Đừng mà chào em, anh chất thể fan hâm mộ rồi. Cho nên là đến với cuộc thi này thì anh cũng muốn là có một chút công sức nhỏ bé của mình để làm cho cuộc thi nó tốt đẹp hơn và vui vẻ hơn. Các bạn, ngoại hình tốt là một cái ưu điểm, tôi nghĩ rằng là như vậy và chắc chắn bạn sẽ giành được thành công với ngoại hình của mình. Thế còn giọng ca bạn có tự tin không? Đến với cuộc thi này thì em cũng thật là không dám nói là tự tin về ngoại hình, tự tin về giọng hát, nhưng mà cũng sẽ làm rất gì có thể để thể hiện tốt khả năng của mình. Chúc mừng bạn, bởi vì vừa nãy tôi và bạn cầm tay nhau như thế này rất là lâu, vì tôi nghĩ rằng bạn đã có đủ sức lực rồi. Bạn hãy cố gắng nhé và hãy dành cái chút phép vào trong. Cảm ơn bạn rất nhiều. Để mọi người biết rằng đó là bạn là đi chúng tôi đọc hồ sơ thì biết rằng bạn là một người lính
thì bạn hát những bài hát về người lính thì ok, nhưng bạn thử cho những gọi là những fan, tôi đọc trên đây thì rất nhiều fan, thì bạn hãy cho những cái đối tượng nó biết lên những cái khả năng tài năng của bạn thêm. Để với cuộc thi phần casting lần này thì tôi chọn hát hát, nhưng mà lấy được tiền hát hát cùng một chủ đề, nhưng mà tôi thì có thể hát được nhiều thể loại, nên bây giờ tôi sẽ hát một bài về nhạc nhạc trẻ. Xin mời bạn. Đừng nghĩ gì nữa, em hát hát bài. Tôi sẽ hát bài. Bài gì của Quang Vinh này, bài Tình Đi Tìm Thấy. Mình Cát Trắng. Anh cầm trên đôi tay, bài gì? Cái này có thể bắt đầu hát luôn. Một đoạn cũng được. Anh đang cầm trên đôi tay bông hoa tình yêu lâu nay, nhưng thật không may làm rơi cánh hoa xuống. Khi không còn em bên anh, hương thơm cánh hoa mong manh. Tựa vào cơn gió, đêm đêm làm sao trốn tránh nơi đây màn sương long lanh. Nghe từng âm thanh giọt sương khẽ rơi buốt lạnh. Xin em cầm đôi tay anh, xin em một lần lắng nghe tim anh. Dù tim anh nói không nên lời, chỉ biết câm nín rồi bơi. Nhưng sao luôn chờ đợi, luôn gọi tên em. Đôi chân thầm lặng anh đi, cho dù vẫn biết. Gặp em anh ngờ thiêu ra nên từng phút giây, nắm tay em thật lâu, hôn ngọt ngào bờ mắt em. Kể bao nhiêu chuyện vui nhưng chỉ mong em cười hé môi. Cánh tay anh là nỗi nhẹ ru mỗi đêm. Đến khi không gặp em anh ngờ gặp như từng giấc mơ. Cố quay lưng ngủ đi nhưng tìm không xa ấy em. Trái tim thêm lẻ loi để anh đừng quá lâu. Hãy cho anh nhận ra tình yêu vẫn quanh đây. Xin cảm ơn bạn. Bạn đã cho chúng tôi biết rằng bạn ngoài khả năng hát nhạc cách mạng ra, bạn hát nhạc trẻ cũng rất là hay. Xin cảm ơn bạn. Cố gắng tự tin đi nha. Nếu bạn được vào vòng trong thì chúng tôi mong rằng bạn hãy tự tin thể hiện hết khả năng của mình trên sân khấu lớn. Xin chào bạn. Xin cảm ơn các bạn.